nhất của giải đấu thì phải tức là tại vì Ngọc Đạt là có hình như là có hai người tham gia giải đấu, không có 2 người 2k3 và một 2k4, có một bạn Kim Cương 1 2k4, nhưng mà 2k3 là cũng là gần như là trẻ nhất giải rồi. Là Ngọc Đạt đối đầu với lại Châu, một trong những người chơi liên minh từ giai đoạn đầu luôn rồi. Em đang check lại thì cũng có hình như là 2 bạn 2k4, Ngọc Đạt là 2k3. 2k3 thì năm nay là đâu đó khoảng chừng 18 tuổi, vừa đủ tuổi để mà xách con Yasuo này gây náo loạn khắp nơi. Tuổi thi đấu chuyên nghiệp lắm. Không cần đợi tuổi, riêng con này thì tôi nghĩ rằng độ tuổi trung bình của người chơi Yasuo ở Việt Nam nó thấp hơn nhiều. Anh này cứ lại khuyến khích mấy em đi vào cái con đường tà đạo. Không, con đường này không tà đạo, nó chỉ thực sự là nó gây nghiện thôi. Tôi chỉ biết là nó gây nghiện thôi. Nhưng mà thật ra nếu mà mình thông thạo được Yasuo á, là mình tự tin là mình có thể thông thạo được tất cả những con tướng còn lại. Nhưng mà có lên được rank cao không thì không chắc nha. Các bạn cứ coi là thật gió thì biết vẫn vàng 4 đây. 2 triệu thông thạo Yasuo cũng đem được vàng 4 thôi. Cũng có người 2 triệu thông thạo mà 2 triệu giết 2 triệu đắt. Còn quay lại với trận đấu này vẫn không cầm tốc biến. Đây là lối chơi mà Châu đã quyết định sẽ theo đuổi ở tại giải đấu này. Lần này thì quyết định là cầm thiêu đốt và lá chắn. Hổ báo hơn rồi. Châu đã có cái quyết định hổ báo hơn trong những cái phép hỗ trợ mà anh đã mang theo ở trong ván thi đấu này. Ngọc Đạt thì đang nhường Châu, thật ra không phải nhường đâu, Châu đang thi đấu khá là ổn ở trong những cái quân lính đầu tiên. Cấp độ 2 đã có. Bên kia Ngọc Đạt cũng cực chạm cấp độ 2 cùng thời điểm với Châu. Châu đang có được cái áp lực đợt lính đẩy cao hơn, nhiều lính hơn. Đây là cái nhịp mà Châu sẽ cố gắng giữ cái lợi thế của mình. Thứ nhất là về mặt kinh nghiệm, luôn lên kinh nghiệm trước, rồi có những cái khoảng trống, ví dụ như pha này đối phương lách hit để có thể tung quy, mà Ngọc Đạt cũng né khá tỉnh. 11 chỉ số lính, Ngọc Đạt lướt lên đâm một cái lướt lính về, đúng là kiểu Yasuo căn bản trong những cái tình huống chạy hit. Tình huống đó thì Ngọc Đạt cũng đã canh là Châu vừa hết lốc. Ngọc Đạt bắt đầu khai thác những cái khoảng trống khi mà Châu xử lý bộ kỹ năng của mình, khoảng trống mà chưa hồi chiêu. Đây, Châu chưa hồi chiêu, Ngọc Đạt lướt lên xong lướt về, 81 xe vẫn ăn được xe, nhưng mà Châu có khoảng trống để tiếp cận. 2 người cầm lốc, Châu đang lui về, Ngọc Đạt đang Odin vào, Châu không tốc biến để chạy nha. Ngọc Đạt lướt một lần nữa và đó là Châu sử dụng hết 2 phép, xin lỗi bạn, 1 phép hỗ trợ là lá chắn mà thôi. Đúng là triệu 2 thông thạo. Pha đánh vừa rồi, pha lướt lính truy đuổi vừa rồi cũng khá là mượt. Châu mất đi lá chắn rồi, Ngọc Đạt xử lý như thế nào? Đang cố gắng tích lốc vào những con chim. Có tốc biến nha, Ngọc Đạt có tốc biến. Hơi căng cho Châu nha, pha này phải về thôi, lượng máu này ở lại rất nguy hiểm. Lượng máu này bạn chỉ có thể outplay đối phương ở trong trụ mà thôi. Còn nếu như ở ngoài trụ thì nó không đủ. Châu sẽ phải về thời điểm 21 chỉ số lính. Sợ Ngọc Đạt lướt tới dọa và Châu phải ngắt biến về, rất khó. Đang cố gắng ở lại đường để có thể bám trụ về mặt kinh nghiệm, đó là cái quyết định của Châu trong ít phút vừa qua. Có lốc rồi, ở bên kia Châu chặn tường gió để có cái giai đoạn ăn lính nó yên ổn hơn. Đợt này thì Châu tôi nghĩ có lẽ quyết định lên về được, tại đợt yến này có xe nữa. Pha này là cơ hội để Châu về, chắc chắn là phải về sẽ đứng rất xa phía sau, tránh việc của đối phương lốc để giữ chân lại. Và Ngọc Đạt thì sẽ tận dụng cái khoảng thời gian này cố gắng đẩy lính nhanh hết mức có thể. Thì Châu quyết định vẫn ở lại. Vậy Ngọc Đạt là người có nhịp về tốt hơn. Lại tiếp. Chưa về luôn, vẫn đang cố gắng ép. Đang ép dần dần những cái chỉ số lính. Là những gì mà Ngọc Đạt đã được tích lũy kinh nghiệm sau một loạt những cái cuộc thư hùng với Yasuo trước đó. Được đó. Châu về hẳn rồi. Cái quyết định này đến từ Ngọc Đạt khá là hay. Châu là 3 kiếm, Ngọc Đạt hơn 8 chỉ số lính và cuồng nộ. Như vậy bây giờ đánh trong ngay lập tức thì Châu lợi hơn nhiều quá đúng không? Chính xác, lượng máu được tăng thêm khá là nhiều. Thì đó sẽ trong những cái điểm lợi đến từ Châu trong những cái tình huống kiểu dạng ôn ninh ở thời điểm hiện tại. Và không biết cái giày cuồng nộ này giúp cho Ngọc Đạt, có lẽ Ngọc Đạt ưu tiên là né chiêu nhiều á. Những cái tình huống mà anh ta lắc người né cái đâm kiếm, anh ta sẽ có lợi thế về hit đánh.
chúng ta sẽ xem là cái cách lên trang bị khác nhau như thế này thì Ngọc Đạt sẽ xử lý như thế nào. Chắc chắn là tốc độ di chuyển của ta nhỉnh hơn nhiều, tốc độ đánh cũng vượt trội. Vào trụ rồi, bị trụ bắn một phát và nó không lời lắm. Đừng quên rằng ở trong loạt trận trước thì Ngọc Đạt cũng đã có được rất là nhiều những cái lợi thế đến từ cái cách lên trang bị khá thú vị của anh ta, khi mà anh ta lên theo cái kiểu chí mạng với một cái song kiếm vàng. Thì để coi lần này là cái sự lên trang bị cũng khác biệt so với Trâu, cái tác động của nó mang lại sẽ là như thế nào đây. Đợt lính đẩy vào đây là cái đợt lính nếu như ăn trọn thì Ngọc Đạt sẽ vừa lên được cấp độ 6 và vừa có một cái chênh lệch rất là lớn so với Trâu. Trâu vẫn ăn lời máu hơn, lợi thế đến từ kiếm Dora. Ngọc Đạt cầm lốc không trúng, Trâu lướt lên đang có lốc, quyết định lướt tới mà combo đã hụt rồi. Ngọc Đạt có cơ sở để lao lên, chỉ cần lốc trúng mà thôi, anh ta lốc trúng thành cối được dùng. Trâu đã bấm đi cái lá chắn của mình vào được tay trụ và Ngọc Đạt đã ép đi một lượng máu cực kỳ lớn của Trâu, vẫn chưa có điểm hạ gục đầu tiên. Âm muốn vừa rồi khá là hay đến từ Ngọc Đạt khi mà anh ta lướt vào con lính để thoát khỏi cái combo EQ của Trâu, và sau đó anh ta quay ngược trở lại đẩy luôn cái thiêu đốt để có lợi thế về mặt sát thương. Lock V3 chính xác thực hiện cái trăn trối game cái lượng sát thương rất là lớn. Trâu bây giờ mất đi cho mình lớp giáp bảo vệ đến từ cái lá trắng, thì đợt lính ra thì anh ta sẽ là người gặp nguy hiểm nha. Rồi thì Trâu lướt thẳng vào lốc của Ngọc Đạt. Chúng ta chuẩn bị tới phút 700 nè, 700 từ 700 trở đi, một mạng là xong luôn. 56, 57, 58, 59. Rồi, bất kỳ một mạng nào ở thời điểm này là thắng luôn. Ngọc Đạt sẽ quyết định Onin hay là chờ lại cho mình đó cái chiêu cuối hồi lại, và sau đó sẽ có được những cái tình huống EQ flash để có thể chồng sát thương. Hiện tại như đã nói, Trâu chỉ có một lớp giáp gió chứ không có lá trắng. Đợt lính này khá là nhiều nha, Châu muốn dọn xong mất khá cái lượng thời gian đó. Và khi bạn đứng canh ăn xe thì bạn không né được lốc. Ngọc Đạt cũng đủ sự bình tĩnh để thấy được một pha rất căn bản đó. Xe ở trong trụ, Trâu ăn phải đứng yên, và thấy là dính một cú lốc cũng khá là chí mạng. Lượng chênh lệch về chỉ số lính đang rất nhiều rồi. Trâu chỉ có một cách để thắng thôi là hạ gục Ngọc Đạt, chứ không thể nào san phẳng được khoảng cách này. Nhưng mà Ngọc Đạt nãy giờ lốc chính xác quá. Vẫn đang kỹ nha. Ngọc Đạt tuy là 2k3 nhưng mà đang có những cái quyết định nó rất là chững chạc với những cái pha xử lý của mình. Pha vừa rồi anh ta đã hồi lại trăn trối, anh ta lốc được nhưng anh ta không vào, bởi vì anh ta sợ rằng là anh ta sẽ bị outplay bởi một tình huống lướt né kỹ năng chẳng hạn, và sát thương đến từ trụ sẽ khiến cho Ngọc Đạt bị hạ gục trong pha thi đấu đó. Vẫn đang nhấp nhả khá là kỹ đến từ 1.2 triệu thông thạo gia xua Ngọc Đạt. Khó cho Trâu quá rồi. Tôi nghĩ nha, bây giờ chắc là chỉ có Ngọc Đạt bay vào trăn trối ở trong trụ á thì may ra Trâu mới có cơ sở. Chênh lệch về đồ sẽ rất là nhiều, giữa hai người sẽ là khoảng chừng 20 chỉ số lính chênh lệch, thì cái lượng đồ nó sẽ rất đáng kể. Đây, 83 nữa, và tốc độ tới 100 chỉ số lính của Ngọc Đạt sẽ rất là nhiều. Anh ta đang cố gắng lấy thêm một lớp giáp trụ nữa. Khoảng chừng 3 quay lính nữa thôi thì Ngọc Đạt sẽ chạm ngưỡng 100 chỉ số lính. Chênh lệch cho lần về nhà này như Luân cũng đã chia sẻ, là cái chênh lệch quá lớn. Ôi Ngọc Đạt em nó lớn rồi. Em nó trưởng thành rồi. Đây là đệ tử chân truyền của QTV à, khi mà đóng ngay một con Yasuo áo choàng gai. Đánh vậy làm sao mà thắng không giết được bây giờ là cứ lao lên chém lính thôi. lao lên chém lính tới 100 lính là ăn xong. Chênh nhau chắc quá nhiều chắc. Con người mà qua rồi cái giai đoạn trẻ trâu, hồi nãy tôi vừa mới nói 18 tuổi đúng không ta? Rồi, trưởng thành rồi. 2k3 rồi. Trâu đang cố gắng giữ cái lợi thế của mình, đây là lợi thế mà ta có từ đợt lính, nhưng mà vấn đề là đang cầm cái áo choàng gai thì cái lượng sát thương đấy thôi. Trâu chỉ lấy được cái lớp giáp gió mà thôi. 86, 87, 88. Bây giờ bắt đầu múa rồi, bắt đầu múa lính rồi. 91 rồi, 91 rồi. Trâu Odin, Trâu quyết định Odin. Ngọc Đạt rồi không hất tung được. Bây giờ đây thì Trâu có cơ hội nào hay không? Trâu hất tung thành công, trăn trối được dùng, vẫn còn lá trắng. Trâu Odin được hay không đây? Ngọc Đạt còn tốc biến, Ngọc Đạt lướt lên combo trăn trối qua xử lý rất đẹp của Ngọc Đạt.
Và anh ta thắng bằng điểm hạ gục. Lính nhiều quá, lính của Ngọc Đạt nhiều quá, Châu Onin trong tình huống đó là tình huống bất lợi rồi, mặc dù có lẽ chẳng có thiếu đốt